Bố mời hai mẹ con ăn trưa nha. Mọi người ăn trưa với gia đình mình nha. Hôm nay sẽ chỉ ăn phở cuốn thôi. Cầm tay luôn nha mọi người. Nhà mình hôm nay bán phở cuốn, thế là ăn phở cuốn luôn, không phải nấu cơm nữa. Wow, cái to bự cho mọi người. Ở trong này nhà mình sẽ cuốn là có giò, đậu, trứng, cà rốt và dưa chuột. Rau thì có mấy loại rau thơm nhé, xà lách nữa nha mọi người. Cực kỳ ngon. Wow, ngon quá, cảm ơn vợ nha.